Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món heo quay. Thịt heo quay thì lúc nào mình cũng chia sẻ theo cái công thức này. Ở nhà ăn là thích cái công thức này nhất luôn. Miếng thịt của mình nó da giòn coi nè. Thấy mê chưa? Mỗi lần mà thấy miếng thịt heo có da là muốn ăn thịt heo quay vậy. Cách làm thì cũng dễ lắm. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có mua một miếng thịt. Hôm qua mua miếng thịt tới 3,5 kg lần. Ở bên dưới này thì thịt ba gọi nhưng mà nó mỏng quá chừng cho nên nó là mình cắt bỏ. Mình sẽ đi quay cái phần thịt này. Nhà con mình nó cũng không có thích ăn mỡ nhiều á, cho nên nó là mình quay cái phần này nó nạc nhiều hơn tí xíu. Phần này nó nạc nhiều. Nếu làm thịt quay thì mình quay thịt ba gọi thì nó ngon hơn ha. Cái miếng thịt này mình đã rửa xong rồi, mình rửa cho nó sạch rồi. Bây giờ thì mình danh cái thịt lại cho nó bằng nha. Mình cắt cái phần này bớt đi tí xíu, mình danh lại cho nó bằng cái miếng thịt, để không thôi cái đầu bự đầu nhỏ mình quay lên á cái nó không có ngon. Đó, mình cắt bớt một tí xíu thôi. Rửa mình cạo sạch cái da nè, cạo trắng tươi luôn. Ở đây mình bắt lên cái chảo nước, mình cho 2 củ hành tím vô với một nhánh quế, một cái hoa hồi, nấu lên khoảng chừng 10 phút để cho cái phần này nó thơm. Mình cho muỗng cà phê muối vô. Và mình sẽ để cái miếng thịt vô mình luộc cái phần da trước. Mình để cái bề da mình luộc chín khoảng 50% là được. Còn cái thịt đó thì mình lật lại mình trụng sơ thôi. Ở đây cái miếng thịt này mình đã luộc xong rồi nè. Thịt đó thì mình chỉ trụng thôi. Còn phần da thì mình luộc chín khoảng chừng 50%. Mình lấy cái đũa mình xiên xuống cho nó hơi mềm mềm là được. Đừng có luộc chín quá. Đó. Bây giờ thì mình sẽ đi xăm cái da này nha. Mình mua cái cây dao này để người ta sắc hành nè. Mình mua ở trong cái shop đồng giá. Nhưng mà nó có cái mũi dao gì cho nên nó là mình dùng để xăm da nó cũng rất là tiện luôn. Thì mình xăm cho nó đều cái mặt da nha. Cái dao này nó bén á. Nó giống như là cái lưỡi lam á. Cái này người ta dùng để người ta sắc hành. Sắc cái cọng hành boro mà để người ta sắc cái cọng dài dài á. Giống như là bào vậy đó. Mình nhìn thấy nó có cái mũi nhọn cho nên nó là mình mua về để mình xăm da heo. Nó cũng rất là tiện. Mình xăm cho nó đều cái phần da rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị ướp cái thịt vậy nha. Mình cắt dài đường trên cái miếng thịt gì để tí xíu nữa mình ướp cho nó thấm. Mình cắt gì là để mình ướp. Cái miếng thịt hôm nay là mình làm là 1,5 kg. Thì cô bác anh chị cứ cho là 15g bột tỏi, 15g bột hành, 15g muối, 15g đường, 5g ngũ vị hương, 5g tiêu, 5g bột ngọt. Cô bác anh chị cứ ướp theo cái liều lượng vậy là được. Mình trộn tất cả cái phần gia vị này lại. Giờ thì mình sẽ ướp đều lên trên miếng thịt nha. Mình ướp cái bề thịt đó. Cho đều lên trên cái miếng thịt như vậy. Hồi đó tới giờ làm thịt quay là cứ ướp theo cái công thức gì là nó vừa ăn. Gia vị gì thì nhà mình nó thích đó. Mình ướp cho đều hết cái miếng thịt nha. Ướp cái bề thịt thôi, đừng có ướp cái bề da. Ướp như vậy nè, mình để khoảng chừng 3 tiếng miếng thịt nó mới thấm. Còn nếu như có thời gian thì cô bác anh chị ướp buổi tối rồi ngày mai mình làm, ướp qua đêm vậy đó, thì cái miếng thịt nó thấm hơn nữa. Rồi mình lật úp cái bề thịt xuống. Mình lấy cái dao mình cạo cái da này cho nó hết cái phần muối nó dính nè. Mình lau cho nó khô. Bây giờ thì cô bác anh chị lấy miếng chanh, mình thoa đều lên trên cái mặt da nha. Mình thoa chanh xong rồi thì cô bác anh chị để trên ngoài một quạt gió hoặc là cái chỗ nào nó có gió để cho cái phần da này nó khô. Xong rồi thì mình lấy cái tay này mình nhúm tí xíu muối, mình gắt lên trên da, ít thôi, không có nhiều, để cho nó khô da tí xíu. Rồi mình lấy miếng chanh đó mình thoa lại một lần nữa, mình lặp đi lặp lại 3 lần nha. Mình để chỗ nào có gió cho mau khô cái da. Đúng rồi. Miếng thịt đó mình để ở ngoài gió, giờ cái da nó đã khô lại như vậy nè. Mình để cái khoảng 5 tiếng á. Mình làm buổi sáng á, cho nên là bây giờ này buổi chiều rồi nè.
Miếng da nó khô lại hết luôn. Chuẩn bị cái khay nướng. Mình lót miếng giấy bạc ở bên dưới vậy. Mà heo quay này mình ướp gia vị khô á, chứ mình không có ướp gia vị nước. Thịt heo quay có nhiều công thức quay lắm. Giờ thì mình để vào trong lò nướng luôn nha. Giờ mình sẽ cho miếng thịt vào trong lò nướng. Mình hong cái da này á, là 40 phút. Mình hong cho cái da nó khô lại á. Mình bật lửa trên thôi, ở nhiệt độ 180 độ C. Thời gian là 40 phút nha. Sau 40 phút mình hong cái da này nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy ra. Mình lấy cái miếng thịt ra ngoài rồi mình lấy cái khăn giấy á, mình chậm hết á, cái phần mỡ trên cái bề da nè để cho nó khô. Cái da bây giờ thì nó khô ráo lại gì, nó săn lại luôn á. Bây giờ thì mình sẽ để miếng thịt trở lại lò. Bắt đầu mình sẽ đi nướng nha. Mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C. Mở hai lửa, tức là hai thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 40 phút. Mình chỉ nướng lần thứ nhất thôi, tí xíu nữa mình nướng thêm lần thứ hai nữa. Nhìn miếng thịt nó sôi mỡ bên trong coi nè. Nhìn đẹp quá chừng ha. Mình nướng miếng thịt lần đầu tiên đã được 40 phút rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy ra. Thịt nó nở gọt lên coi nè. Thấy mê quá. Nó nở gọt phồng lên trên cái mặt da, nó nở gọt phồng lên gì nè. Bây giờ thì mình sẽ chắc cái phần nước ở trong cái miếng thịt này ra nha. Mình sẽ lấy cái miếng giấy bạc ra luôn. Mình lấy thịt ra rồi mình để lên trên cái dĩ á. Để lên trên cái dĩ này, mình nướng ở trên cái dĩ này. Bây giờ mình sẽ đi nướng tiếp tục lần 2. Lần 2 này thì mình sẽ nướng là 222 độ C để mình ép da cho nó giòn á. Cái miếng thịt quay của mình nó phồng lên coi nè. Bây giờ thì mình sẽ lấy miếng thịt ra nha. Đây là miếng thịt heo của mình đã quay xong. Để mình zoom lại gần cho cô bác anh chị xem nha. Nó còn nở tách tách kìa nè. Cái độ giật để mình chặt cái miếng thịt này ra nha. Đây nè. Nghe rột rột luôn. Bên trong nó mọng nước nè. Thịt quay thì mình thích ăn cái miếng thịt ba rọi gì nè. Còn thằng con thì nó thích ăn cái nạc. Nó giòn rụm luôn á. Quá chừng ngon. Bể cái miếng da luôn. Giòn rụp luôn. Mình ăn bao nhiêu thì mình cắt bao nhiêu, còn bao nhiêu thì khi nào mình ăn thì mình hãy chặt nữa. Mình chặt ra 2 miếng gì ăn đủ rồi, khi nào ăn hết thì mình hãy chặt nữa. Cái miếng thịt nó mọng nước rồi nè. Mình quay cái nạc nhưng mà nó không có bị khô, nó giòn rụm luôn mà nó rất là vừa ăn luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.